Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh trung thu nha, với nhân đậu xanh. Thì cái vỏ bánh nó sẽ mềm tan luôn và mình làm ăn được ngay luôn á. Bánh này mình làm vừa ăn chay và ăn mặn đều được luôn. Thì mời các bạn đón xem video để biết cách làm, cũng như là đăng ký kênh để nhận những video mới nhất miễn phí mỗi ngày của mình nha. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị 150 g đậu xanh. Các bạn ngâm nước 2 tiếng cho nó nở, rồi mình sẽ cho vô sửng đi hấp. Và mình hấp trong vòng nửa tiếng nha. Sau nửa tiếng thì kiểm tra xem đậu nó mềm chưa. Đậu mà các bạn ngâm được lâu thì mình hấp nó nhanh chín lắm. Và ngâm được ít thời gian thì mình hấp nó hơi lâu một chút. Và kiểm tra thấy hạt đậu nó mềm, mình bóp vô á, thấy nó mềm là được. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy hết phần đậu này ra. Ngoài hấp thì các bạn cũng có thể nấu cho nó chín nhừ nha. Rồi mình lấy ra hết. Ra phần đậu thì mình để ở đây. Bây giờ đậu nó cũng mềm nhừ luôn á. Và dùng tiếp là 100 g đường. Thì các bạn có thích ngọt hơn có thể tăng lên 150 g. Và tí xíu muối, 30 g dầu ăn, 20 g bột bánh dẻo hay là bột nếp chín, bột nếp đã rang lên. Bây giờ đi xên nhân trước ha. Các bạn sẽ cho phần đậu vô trong chảo. Đậu lúc này nó vẫn còn ấm nóng, mình sẽ tán nhuyễn luôn. Làm vậy thì mình xên nhân nó nhanh lắm, không có lâu. Và nếu các bạn không làm cái bước này, có thể cho vô cối xay chung với đường. Bây giờ đậu nó nhừ rồi, mình sẽ cho đường vô, cho muối vô luôn. Rồi đảo đều lên ha, xóc một cái để cho đường nó ngấm đều vô trong đậu á. Và mình làm vậy thì đậu nó nhừ nhanh nữa. Rồi bắt lên bếp sẽ xên nhân. Xên nhân thì các bạn đảo đều và mình xên với lửa nhỏ để cho đường nó rút vô trong đậu, nó tan ra thì sẽ ra nước. Bây giờ các bạn thấy nhân nó hơi ướt ướt rồi nè, đường nó tan hoàn toàn rồi đó. Các bạn cũng đảo đều lên. Mình sẽ cho dầu vô khoảng 3 muỗng canh dầu. Dầu sẽ giúp cho nhân nó bóng nước. Và đảo đều lên. Dầu á làm cho mình xên nhân rất là dễ, nó không có bị dính. Khi nhân nó khô rồi thì mình sẽ cho lần lượt 20 g bột bánh dẻo, thì khoảng 3 muỗng canh nha, mình cho vô từ từ. Cho mình trộn cho đều xong rồi các bạn cho tiếp. Nếu không có bột này, các bạn lấy bột nếp thường mình rang lên khoảng 10 phút cho nó chín, rồi mình cho vô cũng được. Làm vậy thì nhân nó dẻo và nó khô lại như nè. Mình thấy nhân nó không có chảy nữa là nhân nó được rồi đó. Mình để ra đây cho nó nguội bớt ha. Các bạn nhớ bọc lại để thôi nó khô nhân, thì chút nữa nhân nó bị nứt. Mình túm lại, chờ cho nó nguội chút nữa mình vo nhân. Bây giờ mình chuẩn bị bột. Mình dùng ở đây là 150 g bột mì. Thì mình có cái loại hoa ngọc lan. Các bạn không có thì dùng đa dụng cũng được. Và đây là bơ đậu phộng nè. 1/5 muỗng cà phê baking soda, hay còn gọi là thuốc muối và muối nở. Dầu ăn 30 g, tí xíu muối. Và đây là nước đường. Thì mình có link để trong mô tả, các bạn có thể xem thêm để biết cách làm, hoặc có thể mua trong những chỗ bán bột, người ta cũng có bán nước đường làm sẵn. Và mình cân ra đây là 90 g hoặc là 100 g. Mỗi một muỗng canh mình lường vậy là 20 g nè. Các bạn có thể dùng 5 muỗng nha. Mình dùng bột mì này thì mình dùng 90 g thôi. Các bạn dùng đa dụng thì mình dùng 100 g. Muối nở mình cho vô luôn. Muối. Dầu ăn 3 muỗng canh. Bơ đậu phộng thì mình dùng 1 muỗng cà phê nha. Bơ sẽ giúp cho cái bột bánh nó mềm, cũng như là nó thơm ngon hơn nữa đó. Trộn đều lên. Muối nở các bạn có thì cho, không có thì khỏi cho cũng được. Muối nở cũng giúp cho cái vỏ bánh nó mềm. Trộn xong rồi các bạn cho lần lượt bột vô. Mình cho vô, mình vừa trộn vậy nè. Cho từ từ vô thôi để cho bột nó dễ hòa tan, cũng như là nó đều hơn, bánh nó không có bị chai. Rồi các bạn chỉ cần trộn cho nó đều thôi, đến khi không còn thấy bột khô nữa. Rồi như vậy là được rồi ha. Và mình đậy lại, mình để yên 30 phút.
Bây giờ thì mình đi vo nhân. Khối nhân của mình lúc này nó cũng nguội rồi, nó còn hơi ấm ấm nhẹ thôi. Nhân này thì mình chia ra làm 4 cái nha, nên mình chia 4 viên nhân. Mỗi một viên là 110g. Vo tròn lại. Rồi mình để qua một bên, bọc lại để nhân không có bị khô. Phần bột mình để nửa tiếng cho bột nó nở. Thì bây giờ mình lấy khối bột ra. Các bạn sẽ dàn nó ra rồi mình cũng chia làm 4 phần. Mỗi một phần khoảng 60 đến 65g. Còn một viên còn lại các bạn cán cho nó dẹp ra. Mình cán cho nó hơi dẹp dẹp vậy nè, để mình bọc nhân cho nó dễ á. Các bạn sẽ cho nhân vô giữa. Và bánh này nó khó một chỗ, nhưng các bạn làm mà bị chảy là khi mình nướng ra cái bánh nó không có định hình. Cho nên là nhân các bạn sên cho kỹ, nó phải khô ráo. Và mình bọc thì mình phải áp sát phần nhân để khi nướng nó không có bị nứt. Vo tròn lại. Rồi xong rồi nè, mình để qua một bên. Mình cán tiếp cái thứ hai. Các bạn cũng gói nhân. Mình gói cho kỹ để cái bánh nó tròn, và khi mình nướng lên nó định hình đẹp nữa. Rồi mình cũng để qua một bên nha. Thì mình dùng cái khuôn lò xo. Khuôn này là từ 150 cho đến 180g. Phủ bột áo cũng là bột mì luôn. Mình cũng lấy cái bột mình vo cái bánh, vo cái cục bột vậy nè, để cho nó không có bị dính trong khuôn. Rồi các bạn ấn nhẹ. Xong rồi mình sẽ đóng khuôn ra nha. Lót ở dưới một miếng giấy nến để chút mình nướng luôn, nó không có bị dính bánh. Đây mình đè chút xíu rồi mình dỡ lên. Cái bánh rất là sắc nét. Với cái khuôn lò xo thì các bạn làm rất là dễ. Và mình làm tương tự cái thứ hai nha. Một cái hoa sen rất là đẹp, đều và sắc nét, bóng. Sẽ đi làm nóng cái nồi chiên. Thì mình nướng bằng nồi chiên. Mình làm nóng 200 độ 5 phút. Và phun sương nước để bánh mềm hơn. Sau khi 5 phút lò đã nóng, các bạn sẽ cho lần lượt từng cái bánh vô. Mình nướng bằng cái nồi chiên tiện lắm. Rồi mình sẽ cho vô nướng trong vòng 10 phút đầu. Nướng lần đầu mình sẽ nướng 180 độ. Hết thời gian mình sẽ lấy bánh ra. Bánh lúc này nó khô cái mặt và nó hơi vàng vàng. Các bạn chờ cho nó nguội chút xíu. Rồi mình sẽ phun sương nước để bánh nó mềm, không có bị cứng. Trong lúc đó thì mình cũng đi pha cái nước quét. Mình dùng nửa muỗng cà phê nước đường làm bánh hồi nãy nè. Nửa muỗng cà phê dầu điều. Nửa muỗng cà phê dầu điều để có màu. Và dầu mè để giúp cho bánh thơm hơn. Cho vô đây muỗng cà phê nước hòa tan. Để cho hỗn hợp nó lỏng á, các bạn dễ quét hơn. Rồi bây giờ bánh nó nguội hoàn toàn. Thì các bạn hãy lấy ra rồi mình quét hỗn hợp lên. Nếu như để bánh nóng quá các bạn quét lên á, nó dễ bị nứt bánh. Mình quét cho thật là đều cái bánh luôn nha. Quét đều xong rồi thì các bạn sẽ cho trở lại cái khuôn nướng. Rồi bây giờ mình sẽ đi nướng tiếp. Mình sẽ nướng lần 2 trong vòng 5 phút với 160 độ. Hết lần 2 thì các bạn sẽ lấy bánh ra. Đây các bạn nhìn thấy nó lên màu đẹp rồi nè. Tùy theo cái nồi chiên, nếu các bạn thấy nó chưa lên màu đẹp thì có thể tăng thêm 2 phút nữa cũng được. Bây giờ mình lật lại và mình nướng tiếp 5 phút để cái bề dưới nó chín. Và cũng 5 phút 160 độ luôn. Nướng xong rồi nè các bạn. Bây giờ bánh của mình để được nửa tiếng. Bánh nó đã nguội rồi. Đây các bạn nhìn thấy cái vỏ bánh không? Nó mềm luôn nè. Bánh này nướng ra mình ăn được ngay, không cần phải chờ đến 1-2 ngày.
Vỏ bánh rất là mềm. Mình sẽ cắt thử một cái bánh hình bông sen với nhân đậu xanh. Wow, nhìn ngon này các bạn. Bên ngoài một lớp bột áo điều, bên trong thì nhân đậu xanh màu vàng đậm đà. Bánh này cho ăn chay hoặc là ăn mặn đều rất là ngon. Mềm quá trời luôn cái vỏ bánh. Bánh mà các bạn làm nó mềm thì bánh mới thành công. Nếu như vỏ bánh mà nó bị cứng á, phải chờ đến 2-3 ngày thì mới ăn được. Rồi bây giờ mời các bạn cùng ăn thử nha. Vỏ bánh mềm tan. Mình thấy cái độ ngọt rất là vừa, không có bị quá gắt. Mình thấy ăn vậy là vừa nè. Nếu mà ngọt quá nó dễ bị ngán lắm. Và đến đây thì mình xin kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mới nhất miễn phí mỗi ngày. Và xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.